Hello, xin chào các bạn, mình là Thế Phương VVK đến từ VVK Music. Hôm nay nhân dịp một ngày mình bị bỏ bom khá nhiều, nên là nhân cái tâm trạng này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm beat Wedding For You của Mono để cùng ngồi chờ cho nó sướng đời nhá. Bước 1, soạn phần intro với Reezy Bass, Alalocky, Bell Melody và Pad. Nhớ ném mấy cái plugin mix lo-fi vào cho sao nó lo-fi nhá. Bước 2, soạn phần ARP để tạo màu cho bản phối. Lưu ý là sơn thêm màu cho bản phối thêm mạnh. Bước 3, soạn phần drum cơ bản của disco với kick và snare êm có nhiều reverb cùng với head và ride. Bước 4, soạn một phần bass nhẹ nhót. Nhớ là dùng analog bass hoặc bass của dòng trance nha. Bước 5, thêm một chút ARP loop cho nó cao trào. Để anh em đỡ phải đợi chờ dài cổ mới đủ khả năng làm beat này, thì tôi khuyên anh em nên nhắn tin cho chúng tôi để mua bộ video bài giảng làm beat các thể loại nha. Hay cực, mua đi. Bước 6, lên nào anh em ơi.